Trong giang hồ có những cái tên như sấm rền, khiến người đời nghe qua đã rùng mình kính nể. Có những giai thoại từng chỉ có trong sách vở nhưng lại khắc sâu vào sử sanh đất Việt. Một trong số đó chính là câu chuyện về một võ sĩ tay không sát hồ làm chấn động kinh thành Thăng Long. Người ấy thiên hạ gọi bằng cái tên Hắc Hổ Mùi Đen. Thuở ấy, đất Bắc Kỳ chìm trong gót giày thực dân, nhưng trong dân gian lại truyền tụng về một người anh hùng, một huyền thoại sống của võ lâm, Mùi Đen, Hắc Hổ của đất Việt. Ông vốn là đệ tử ruột của Cử Tốn tiên sinh, vị cử nhân võ học cuối cùng còn sót lại nơi trời Nam. Cử Tốn nổi tiếng văn võ song toàn, một đời dốc sức giữ gìn tinh hoa võ đạo Thăng Long. Truyền thừa của ông không chỉ là những chiêu thức chí tử, mà còn là tinh thần thượng võ, lấy nghĩa khí làm gốc. Và trong số môn đồ đông đảo, chỉ có Mùi Đen mới thật sự lĩnh hội được toàn bộ tinh hoa, được thầy gửi gắm như truyền nhân duy nhất. Ngay từ thuở thiếu niên, Mùi Đen đã khác thường. Thân hình lực lưỡng, gân cốt cứng như thép rèn, ánh mắt sắc như lưỡi đao. Lại thêm tính cương trực, gan dạ, ham học võ, chẳng quản ngày đêm tập luyện dưới trăng. Quyền pháp, cước pháp, trưởng lực, nội công, tất cả ông đều khổ luyện đến mức xuất thần nhập hóa. Danh tiếng của Mùi Đen nhanh chóng vang khắp Đông Dương. Từ xới võ Việt, Lào, Campuchia đến Thái Lan, Hồng Kông, không nơi nào thiếu dấu chân ông. Đã thượng đại, ông chưa từng bại trận. Người ta gọi ông là võ sĩ bất khả chiến bại, kẻ địch nghe danh mà khiếp vía. Thế nhưng, cuộc đời huy hoàng ấy bỗng chuyển sang một trang đầy máu lửa khi thực dân Pháp bày mưu hiểm độc. Biết cụ Cử Tốn bí mật mở võ đường, chúng lo sợ hạt giống khởi nghĩa sẽ nảy mầm. Chúng liền tung tiền treo thưởng, ai thắng được Cử Tốn sẽ nhận hàng trăm đồng bạc Đông Dương. Nhưng phía sau vinh quang ấy chỉ là quan tài lạnh ngắt đặt sẵn bên võ đài. Đó chính là kế sách thâm hiểm, dùng người Việt giết người Việt. Biết mưu sâu của kẻ thù, thầy trò cụ Cử Tốn bàn kế, và rồi Mùi Đen gật đầu nhận mệnh. Ông sẽ bước lên không phải để thượng đài cùng võ sĩ, mà để diễn lại tích xưa, võ tòng đả vô. Chỉ có máu của mãnh thú mới dập tắt âm mưu hiểm ác. Ngày ấy, sở thú Hà Nội đông nghẹt người, hàng ngàn ánh mắt dõi theo, hàng trăm lính Pháp dập dình. Giữa tiếng trống dồn dập, hai chuồng hổ khổng lồ được khiêng ra, rung chuyển cả mặt đất. Bên trong, hai con thú gầm rú, nhe nanh, mắt đỏ ngầu như muốn sẵn sàng thiên hạ. Mùi Đen bước ra, thân hình vạm vỡ, gương mặt đen sạm, đôi mắt sắc quắc như hai vì tinh tú. Ông hiền ngang tiến đến chuồng bên trái, nơi giam giữ con hổ cụt đuôi, hét tiếng. Rầm, cánh cửa sắt bật mở, mãnh hổ phóng ra như cơn lốc, móng vuốt chém gió rít lên như dao bén. Nhưng Mùi Đen không nao núng, ông nghiêng mình tránh đòn, rồi tung ngay một cú cước xém xẻo vào bụng mãnh thú. Con hổ đau đớn, gầm vang rốt như sấm. Nó lao vào tắp tới tấp, nhưng từng ngọn vuốt đều bị võ sư hóa giải bằng thân pháp linh hoạt. Rồi trong khoảnh khắc chớp nhoáng, cú đấm mía búa bổ giáng thẳng vào sọ hổ. Nó choáng váng, loạng choạng. Mùi Đen thừa cơ, đôi tay thép khóa chặt cổ, chọc mù đôi mắt, rồi dùng tay chém thẳng vào yết hầu, tử huyệt chí mạng. Sau hàng loạt cú thôi sơn, con hổ khét tiếng ngã gục, máu nhuộm đỏ cả võ đài. Tiếng xe hò nổ tung, đất trời rung chuyển. Nhưng trận thứ hai mới thực sự kinh thiên động địa. Con hổ cái to lớn, bị bỏ đói cả tuần, lao ra với cơn khát máu khủng khiếp. Cuộc chiến kéo dài suốt một canh giờ. Nhiều phần móng vuốt chỉ cách cổ ông trong gang tấc, nhưng bằng nội lực thâm hậu, phản xạ thần tốc và ý chí thép, Mùi Đen từng bước dồn ép. Cuối cùng,
Trong tiếng gầm xé trời, ông tung đòn quyết định khóa cổ, bẻ gãy xương sống rồi hạ thủ. Còn ác thú thứ hai gục xuống trong sự câm lặng tột cùng của bọn dân. Hà Nội dậy sớm, người dân hò reo tung hô tên ông như một vị anh hùng sáng thế. Còn bọn Pháp thì tái mặt, âm mưu đen tối vỡ vụn trước đối tay trần của một võ sĩ Việt. Từ đó không còn kẻ nào dám thách đấu cử tốn, bởi thiên hạ đều hiểu, nếu trò đã có thể tay không sát hồ thì thầy còn đáng sợ đến mức nào. Từ đó, Mùi Đen được Giang Hồ tôn xưng là Hồ, huyền thoại bất tử của võ lâm nước Việt. Giai thoại ấy truyền tụng suốt hơn một thế kỷ như một khúc tráng ca về ý chí, bản lĩnh và tinh hoa võ đạo Thăng Long. Từ sau trận chiến kinh thiên ấy, danh hiệu Hắc Hổ vang vọng khắp bốn phương. Hơn một thế kỷ đã qua, bụi thời gian phủ mờ bao biến cố, nhưng huyền thoại ấy vẫn còn được truyền tụng. Bởi trong lòng dân tộc, ông không chỉ là một võ sĩ mà là biểu tượng cho khí phách kiên cường, cho tinh hoa võ đạo nước Nam. Và như gió ngàn năm vẫn thổi, câu chuyện về Mùi Đen, kẻ tay không sát hổ, mãi mãi còn sống cùng non sông đất Việt. Video đến đây là kết thúc. Chúc các bạn luôn thành công và hạnh phúc. Xin chào và tạm biệt.